Những câu chuyện của tôi thường bắt đầu từ một ý tưởng nhỏ, một tia lửa nhỏ. Thế giới của bí kíp luyện rồng đã bắt đầu từ rất lâu rồi. Nó bắt đầu từ chính tuổi thơ của tôi. Tôi đã trải qua những mùa hè trên một hòn đảo nhỏ, hoang dã ngoài khơi Scotland. Ở đó không có đường xá, không có cửa hàng, không có điện. Chỉ có chúng tôi. Biển cả, gió. Cha tôi thường kể cho tôi nghe những câu chuyện về người Viking đã đổ bộ lên đó hàng thế kỷ trước. Ông nói rằng họ tin rằng rồng sống trong các hang động dọc theo vách đá. Ý tưởng đó đã ở lại với tôi rất lâu. Nó lớn lên trong trí tưởng tượng của tôi như một hạt giống. Tôi bắt đầu tự hỏi về những con rồng đó. Điều gì sẽ xảy ra nếu họ không chỉ là những con quái vật? Điều gì sẽ xảy ra nếu một cậu bé Viking, một người không thực sự hòa nhập, gặp một con rồng? Cậu bé đó trở thành Hiccup Horrendous Haddock Đệ Tam. Tôi muốn viết một câu chuyện về một loài anh hùng khác. Cuốn sách đầu tiên ra đời từ những câu hỏi đơn giản này. Hành trình từ cuốn sách đầu tiên đến một câu chuyện toàn cầu là một hành trình dài và kỳ diệu. Thế giới của Hiccup là Dalberg. Đó là một nơi ẩm ướt và nhiều gió, một tảng đá giữa biển lạnh, xám xịt. Từ bao đời nay, những người Viking sống ở đó có một vấn đề rất lớn, rồng. Đây không phải là những sinh vật thân thiện. Chúng là những loài gây hại. Chúng đột kích làng. Chúng trộm cướp. Chúng đốt cháy nhà cửa. Người Viking của bộ tộc Hooligan lông lá rất cứng rắn. Họ phải như vậy. Thủ lĩnh của họ là Stoic vĩ đại, cha của Hiccup. Ông là người Viking to lớn và mạnh mẽ nhất trong số họ. Ngôi làng được xây dựng để chống lại chúng. Nhà cửa có tường dày. Nhà cửa có cửa sổ nhỏ. Trẻ em được dạy từ nhỏ cách cầm rìu. Trẻ em được dạy từ nhỏ cách cắm khiên. Họ có một câu nói: chúng tôi có vấn đề về sự bướng bỉnh. Có nhiều loại khác nhau. Gronkel, cứng rắn và gắt gỏng. Deadly Nader, kiêu ngạo và có gai sắc nhọn. Zippelback, một con thú hai đầu tạo ra những vụ nổ. Và sau đó là con rồng đáng sợ nhất trong tất cả. Night Fury. Chưa ai từng nhìn thấy một con và sống sót để kể lại câu chuyện. Đó là một tia sét, một tiếng hét trong đêm, và sau đó là sự im lặng. Khi chúng ta lần đầu gặp Hiccup, cậu ấy không phải là một anh hùng Viking điển hình. Cậu ấy vụng về. Những phát minh của cậu ấy thường phản tác dụng. Những người Viking trẻ khác, Snotlout, Astrid, họ mạnh mẽ và háo hức chiến đấu. Hiccup thà ở trong lò rèn, tạo ra một thiết bị mới. Cậu ấy khao khát được giống như cha mình, Stoic vĩ đại. Một đêm, mọi thứ thay đổi. Hiccup dùng máy bằng đá của mình và bắn hạ một Night Fury. Cậu tìm thấy con rồng trong rừng, bị thương, bất lực. Đây là cơ hội của cậu. Cậu có thể giết nó, nhìn vào đôi mắt to, thông minh của con rồng và thấy điều bất ngờ, nỗi sợ hãi, chính mình. Rồi cậu quyết định khác, cắt dây trói cho con rồng. Thay vì giết nó, cậu ấy bí mật đến thăm con rồng, để lại cá cho nó ăn. Cậu đặt tên nó là Toothless, bởi vì răng có thể thu vào. Vây đuôi của Toothless bị gãy. Hiccup chế tạo vây đuôi ra. Cậu ấy học cách bay cùng Toothless. Trên bầu trời, cậu tìm thấy chính mình, mà là bay lượn với người bạn thân nhất. Câu chuyện về Hiccup và Toothless đã vượt xa một câu chuyện đơn lẻ. Nó trở thành một thiên sứ thi kéo dài 12 cuốn sách và 3 bộ phim hoành tráng cùng với một số loạt phim truyền hình. Mỗi chương mới đều khám phá thế giới tươi đẹp, phức tạp mà họ đã tạo ra. Những bộ phim đã đưa thế giới này vào cuộc sống cho chúng ta thấy cảm giác bay lượn trên bầu trời trên lưng một con rồng. Câu chuyện đã chiếm được trái tim ở khắp mọi nơi. Mọi người yêu thích câu chuyện này vì rất nhiều lý do. Họ yêu thích sự hồi hộp của những cuộc phiêu lưu và vẻ đẹp của những con rồng. Nhưng tôi nghĩ họ yêu thích nó nhất vì trái tim của nó. Đó là một câu chuyện về cảm giác bị bỏ rơi và tìm thấy vị trí đặc biệt của riêng bạn trên thế giới. Nó cho chúng ta thấy rằng sức mạnh thực sự không phải là cơ bắp mà là trái tim của bạn lớn đến mức nào. Tình bạn giữa Hiccup và Toothless là điều mà mọi người đều mong ước. Một người bạn trung thành hiểu bạn hoàn toàn và chấp nhận bạn vì con người bạn, với tất cả những khuyết điểm. Chương cuối cùng, Thế giới an giàu, là một lời tạm biệt đầy ngọt ngào. Hiccup, giờ là thủ lĩnh của Berg, nhận ra rằng chừng nào con người và rồng còn sống cùng nhau, để Toothless và tất cả những con rồng ra đi, đó là một lời tạm biệt đau đớn, nhưng đó là một hành động của tình yêu đích thực. Hiccup đã dạy con cái mình về những con rồng.
Và điều đó, tôi tin, là một câu chuyện đáng để kể mãi mãi.